Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Sương Cooking Food. Nay nhà Sương làm món trứng hấp tam sắc thơm ngon dinh dưỡng mà các bé đều thích. Và cái cách chế biến cũng khá đơn giản, mời các bạn cùng làm với mình hen. Nguyên liệu ở đây mình có 200g nạc dăm nha các bạn. Này là mình mua, mình lấy cái phần đầu mềm. Mình hấp mà mình làm 100 thôi, nhưng mà tại vì mình mua 200 lát mình bằm để mình lấy phần nấu canh luôn ha. Và 3 cái hột vịt và 2 cái trứng bắc thảo và 2 cái trứng muối, ít hành và tỏi và ít hành lá và một trái ớt hiểm ha các bạn, với một cái tay nấm mèo và 5g bún tàu ha. Những gia vị thông thường ở nhà mình ai cũng có ha. Hành lá thì mình cắt cũng nhuyễn như thế này ha. Đầu hành trắng, hành tím với tỏi mình cũng cắt nhuyễn như thế này nha các bạn, để lát mình để vào mình hấp cho nó được ngon ha. Ớt thì mình cũng cắt nhuyễn luôn. Miếng tàu thì mình cắt 1 đến 2 cm tùy mình ha các bạn. Và nấm mèo thì mình cũng cắt sợi ra rồi mình cắt nhỏ nhỏ như thế này ha. Giờ tiếp theo thì mình bằm thịt nha các bạn. Trước khi bằm thì mình cắt nhỏ nhỏ nhuyễn như thế này nè, nên nhanh nhuyễn ha. Và nạc dăm thì mình mua cái bên đầu mềm á, mình bằm khi mình hấp á thì cái thịt của mình nó sẽ mềm, nó ngon lắm các bạn. Các bạn có máy thì các bạn xay nó tiện hơn ha. Và ở chợ người ta cũng có bán, có cái loại mà nó xay sẵn á các bạn. Nhưng mình ở đây là mình mua về mình bằm ha. Tùy ở các bạn thấy cái nào mà tiện lợi thì mình làm ha. Mình bằm đến khi mà thịt mình nó tơi ra thế này là được nha các bạn. Các bạn thấy mà khi mà thịt nó tơi ra như thế này là được ha. Mình chuẩn bị một cái tô nha các bạn. Mình cho ở đây là có 200g thịt xay thì mình cho vào 100g thôi ha, còn 100 để mình nấu canh ha. Rồi mình cho hết cái phần hành tỏi đã cắt nhuyễn hồi nãy vào luôn ha. Miếng tàu và nấm mèo vào luôn ha. Tiếp theo thì mình đập trứng nha các bạn. Mình đập cái phần trứng vịt vào. Mình lấy lại một cái tròng đỏ nha các bạn, để đây khi mình hấp á, mình phớt lên cái mặt để cho nó đẹp ha. Giờ mình đập cái phần trứng muối vào luôn. Nào mình lấy cái phần tròng đỏ ra. Mình cho hết 2 cái luôn, nhưng mà mình lấy hết tròng đỏ ra luôn ha. Rồi bây giờ mình đánh cái phần trứng lên và phần thịt vào để cho nó hỗn hợp, nó đều lên ha. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1/3 muỗng cà phê muối, 1/3 muỗng cà phê đường và một tí xíu bột ngọt.
và nửa muỗng cà phê tiêu xay và một muỗng cà phê nước mắm nha các bạn. Giờ mình lột trứng bắc thảo nha các bạn. Trứng bắc thảo thì các bạn lột nhẹ nhẹ tay ha, chứ mạnh tay là nó sẽ bể. Rồi mình sẽ cắt ra cho nhỏ, cắt làm 4 làm 5 cũng được. Cắt phần làm 4 làm 5 á, làm 5 làm 6 thì tùy ở các bạn ha. Mình thấy vừa là được ha. Rồi trứng muối thì mình dùng cái kéo mình cắt, hoặc các bạn dùng dao cũng được. Các bạn cắt ra nó nhỏ nhỏ, các bạn để trộn vào cái phần trứng và thịt này để cho nó đều và cho nó ngon ha. Rồi lúc này các bạn cho hết cái phần trứng, muối và bắc thảo cái vào và các bạn đánh lên đều lên một lần nữa. Cho thêm vào đây ít tiêu vào ha các bạn. Cái phần hành lá sắc vào luôn ha. Rồi mình đánh lên, mình trộn đều lên. Lúc này mình nhìn cái ổ trứng rất là ngon. Cái tô trứng ngon quá các bạn. Rồi mình chuẩn bị cái khuôn. Mình thoa một lớp dầu ha các bạn. Mình phết lên một lớp dầu mỏng ha, quanh cái khuôn ha. Mình dùng cái cây phết đó, mình phết một cái lớp dầu mỏng vào khuôn, rồi mình chế hết cái phần trứng vào ha. Lúc này á, mình chỉnh lại để cho cái phần trứng muối lên mặt để cho nó đẹp nha các bạn. Mình nhìn nó hấp dẫn ha. Mình cho thêm cái phần hành lá cắt nhỏ nãy đó, mình cho lên mặt luôn. Rồi mình rắc vào đây nửa muỗng cà phê tiêu lên trên mặt luôn ha, để giúp cho trứng mình khi hấp xong nó thơm nha các bạn. Rồi bây giờ thì mình mang cái phần trứng của mình để mình đi hấp ha. Cái này là món trứng của người Hoa các bạn. Mình tận dụng cái nồi cơm điện ha, mình để vào mình hấp. Mình hấp kể từ lúc nước sôi nha các bạn, là 20 phút. Ý mình ở đây là cái nước trong cái nồi cơm điện mình nấu trước để nó sôi lên, rồi mình để trứng vào mình hấp trong vòng 20 phút ha, là cái phần trứng của mình nó chín ha. Sau 20 phút thì mình dùng cái cây tăm mình xăm vào cái phần trứng nè, các bạn thấy không? Trứng của mình lúc này nó đã khô ráo, nó không còn ướt nữa, là trứng của mình đã chín. Thì mình dùng cái lòng đỏ hồi nãy mình còn giữ một cái lòng đỏ nãy, lòng đỏ trứng hồi nãy đó, mình phết lên trên cái mặt trứng ha. Mình đậy trong vòng 30 giây là cái phần trứng của mình nó vừa chín tới luôn ha. Là lúc này trứng mình cũng đã chín hoàn toàn nha các bạn. Lúc này thì mình mang trứng ra ha.
Mình xem lại lần nữa là mình thấy phần trứng của mình nó cũng đã chín kỹ rồi nè, rồi mình bưng ra. Các bạn đừng để lâu quá ha, mình để lâu là cái phần trứng của mình nó khô, nó sẽ không có còn mềm ngon nha các bạn. Đây là ổ trứng của mình, nó đã nguội dần rồi. Bây giờ mình mang ra, mình cắt cho các bạn xem nè. Nhìn cái ổ trứng của mình nhìn trông ngon và hấp dẫn quá ha các bạn. Đây là miếng trứng của mình nè các bạn thấy không, cái miếng trứng của mình rất là mềm và xốp, nó không có khô nha các bạn, nhìn trông rất là ngon. Trứng bắc thảo và trứng muối nhìn trông rất là ngon ha. Chỉ cần vài cái nguyên liệu mà mình biến tấu ra thì có một ổ trứng rất là ngon và rất giàu dinh dưỡng nha các bạn. Các bé đều rất là thích ăn luôn, và nguyên liệu cũng rất là dễ mua ha, mà cái cách làm nó cũng khá là đơn giản. Mình có ngay một cái ổ trứng rất là giàu dinh dưỡng mà ăn lạ miệng đó các bạn. Cái vị béo béo của trứng bắc thảo và cái vị mặn mặn của trứng muối á, rất là ngon các bạn. Nhìn trông rất là hấp dẫn, mình ăn với cơm trắng rất là ngon ha. Đây là một cái món ăn để mình thay đổi cho cái khẩu vị của gia đình mình hàng ngày cho bữa cơm hả các bạn. Chúc các bạn làm thành công nhé. Sương cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn video lần sau. Bye bye.